Xin chào các bạn nhé. Sau quãng hành trình di chuyển khoảng 4 tiếng đồng hồ trên máy bay thì anh em tôi đã có mặt tại Hàn Quốc các bạn ạ. Camel xin chào Hàn Quốc. Đẹp quá. Đấy, hai nhân vật chính này trong cái bộ phim Bản tình ca mùa đông. Rồi nhá. Đấy, đúng chuẩn bài. Ngon. Cay hơn. Đấy. Happy birthday to you. Cảm ơn tất cả mọi người. Phát tấm này đây. Anh em ơi. Mùa này mà. Chúc mừng sinh nhật Quang Hải. Ok. Cảm ơn anh. Hi, xin chào các bạn. Chào các bạn đến với video tiếp theo trên kênh Soi TV. Hiện tại thì anh em ekip đã có mặt tại sân bay quốc tế Nội Bài và chuẩn bị cho chuyến đi Hàn Quốc. Và hôm nay thì Hải cũng xin cảm ơn ban lãnh đạo tập đoàn đã tạo điều kiện để cho hai Hải là đưa tất cả các nhà phân phối đi du lịch Hàn Quốc 5 ngày. Đó. Thì Hải cũng hy vọng là sang 3 tháng gọi là cuối năm này các nhà phân phối đạt thêm nhiều những cái chỉ tiêu mà không những là mình đi Hàn Quốc mà mình đi Châu Âu anh ạ. Thế nên bây giờ mình cũng nói đây là các nhà phân phối đã đạt chỉ tiêu trong 3 quý. Quý 1, quý 2, quý 3 là những cái chỉ tiêu là đi Hàn Quốc. Còn kế hoạch cũng rất là mong muốn các nhà phân phối là quý 4 chúng ta sang năm phải phấn đấu phải đi châu Âu nhá. Cho nên là phấn đấu làm sao tức là cố gắng hết sức. Thôi, tức là chúc mọi người lên đường gọi là rất là may mắn và sẽ phấn đấu nhá. Nhưng mà anh ở nhà. Không, anh thay mặt tập đoàn là chia tay, bây giờ bắt đầu là mình đưa đoàn đi. Nhá, mọi người nhá. Ok. Cứ tưởng là anh Hải bắt tay xong ở nhà luôn. Ok. Xuân Bắc nhá. Đây là những nhà phân phối gọi là xuất sắc nhất của bên Bia Camel. Đấy. Còn một số nhà phân phối gọi là kim cương với cả Diamond thì nhận vàng thì đây là có chuyến đi khác. Cho nên là cũng đến bắt đầu giờ xuất cảnh, chúng ta giơ tay chào Việt Nam để coi như là chúng ta xuất cảnh. Chào Việt Nam. Chào ok. Chào Việt Nam, chúng ta đi Hàn Quốc nhá. Hàn Quốc nhá. Hôm nào về chúng ta lại. Và hôm nay giới thiệu với cả đoàn đây là hướng dẫn viên. Hướng dẫn viên. Mr. Tùng à? Của chị à? Hướng dẫn viên Mr. Tùng à? Em tên là gì nhỉ? Giới thiệu sơ bộ nhỉ? Em là tên là Tùng, hướng dẫn viên của đoàn nhà mình trong cái chuyến đi tham quan Hàn Quốc ngày hôm nay. Thì hôm nay cũng rất là vinh dự được gặp thần tượng cũng như idol của em là anh Hải. Theo dõi rất là nhiều rồi. Nhưng mà ai cũng bảo nhỉ, giống của anh em nhỉ? Đấy thì áo không có sai này. Xin lỗi các bạn là lẽ ra tôi cũng mặc đồng phục giống như các anh chị đây, nhưng mà rất tiếc là do tôi từ ngày mà về với cả tập đoàn Bia Camel nó tăng cân vụn vụt. Đấy. Thế thì trong mấy ngày này bên Hàn Quốc thì chăm sự nhờ em đưa đoàn đi chơi cũng như là đưa mọi người trải nghiệm văn hóa ẩm thực ở bên xứ Hàn. Thôi bây giờ anh em mình sẽ xếp hàng nhỉ. Xin chào các bạn nhé. Sau quãng hành trình di chuyển khoảng 4 tiếng đồng hồ trên máy bay thì anh em tôi đã có mặt tại Hàn Quốc các bạn ạ. Và bây giờ là mấy giờ nhỉ? Bây giờ là bên Hàn Quốc này sẽ hơn Việt Nam 2 tiếng. 2 tiếng. Vâng. Và bên công ty tổ chức tour rất là uy tín luôn, họ cho người vác hết đồ lên xe của các bạn ạ. Thì bây giờ thì em Tùng xin phép được giao lại cái micro này cho một người đẹp hot girl của chúng ta chạy trên xe này. Sẽ giao lưu làm quen với tất cả các anh chị một chút và cũng như là thông báo cụ thể cái lịch trình chuyến đi của chúng ta ngày hôm nay. Một tràng vỗ tay thật lớn dành cho chị Ngọc Anh ạ. Trước tiên em xin được thay mặt cho Tổng cục Du lịch Hàn Quốc cũng như là công ty du lịch của phía Hàn Quốc là đối tác của bên công ty em Tùng đẹp trai đi gọi Tùng béo tội nghiệp luôn ạ. Sáng ngày hôm nay thì em Ngọc Anh đưa cô chú anh chị của mình đến với nhà hàng ăn sáng. Hôm nay chúng ta sẽ ăn món canh sườn bò. Mỗi người sẽ là một cái tô canh sườn bò nóng hổi vừa thổi vừa ăn cùng với cơm, và trên mặt bàn nó sẽ có kim chi và có những món ăn kèm. Thì chúng ta đến Hàn Quốc hãy cứ hiểu như thế này, mở mắt thì thấy đồi, mở nồi thấy kim chi.
Và cái món kim chi của Hàn Quốc thì nó là giống như quốc hồn quốc túy của người Hàn Quốc ấy. Thế cho nên là ngày nào chúng ta cũng sẽ được ăn món kim chi, đặc biệt là từ cải thảo hoặc là củ cải, hoặc là có thể những cái món như giá trộn rất là nhiều. Thì những cái món ăn trên mặt bàn đấy, ăn hết chúng ta lại lấy. Và chúng ta cứ yên tâm là trong cái quá trình chúng ta đi tour, tất cả các món ăn chúng ta mà ví dụ như chẳng hạn như là hôm nay em đặt trưa nay em đặt món gà nướng chẳng hạn, chúng ta cứ ăn thoải mái, tại vì tất cả các nhà hàng đều có cổ phần của em Ngọc Anh với cả của Tùng hết, cho nên mình không sợ thiếu đồ ăn, mà chỉ sợ chúng ta có no hay không thôi ạ. Còn nếu mà chúng ta gọi thêm món khác thì mới phải mất tiền. Của những cái món men đặc thì chúng ta có thể lấy thêm thoải mái, không sao các cô chú anh chị mình ha. Anh em mình cứ ngỡ là mùa này là hết mùa lá vàng rồi, nhưng mà vẫn có mùa lá vàng, lá trên cây vẫn còn vàng chóe. Lá vàng thì hết nhưng mà lá đỏ bây giờ mới là đang đẹp. Đây là đang đúng mùa đấy ạ, mùa lá thu. Mời anh em vào trong, chúng ta cùng nhau giới thiệu các món ăn sáng thưởng thức. tại Hàn Quốc. Chúng ta ăn canh sườn bò. Canh sườn bò. Đây giới thiệu với các bạn là sáng ngày hôm nay sẽ thưởng thức món gọi là canh sườn bò Hàn Quốc. Mà như chị Ngọc Anh giới thiệu là canh sườn bò này là rất là đặc biệt. Đó chính là làm từ nguyên liệu là khoai lang. Đấy, để làm miến giống như kiểu là ở Tây Bắc mình hay là ở Việt Nam mình hay làm bằng cây rong ấy, rong giềng hay cây đao. Nhưng mà chúng ta sẽ thưởng thức cái này là nó khác. Nhìn thấy cái món miếng sườn bò to này, Hải lại nhớ đến cái hôm mà mình đi Shangri-La ở Trung Quốc. Ở bên này có vẻ là họ hầm nó rục hơn, nó mềm hơn. Ở đây là bò là hầm. Hầm rất là dừ, còn đặc biệt là cái mì này nó sẽ làm bằng khoai tây anh ạ. Khoai lang. Nó làm bằng khoai lang nên là nó rất là dai và dẻo. Khoai lang dai. Đấy, có cả táo này. Anh bức xúc của anh cái làm tí giá đỗ. Ok anh. Đây là họ làm một kim chi. Thì có hơn 200 loại kim chi cơ. 200 loại kim chi. Còn cái kim chi này là kim chi truyền thống này. Kim chi củ cải này. Có nghĩa là ở đây sẽ có một món chính và khoảng 18 món phụ, là 18 món phụ đây là kim chi. Đúng không? Kim chi các kiểu. Thường Hàn Quốc là hỏi ai hay ăn một món chính mà kèm phụ này toàn các kim chi. Và đặc biệt là như mình thấy là ở bên này ấy, là mọi người dùng là đũa là toàn chơi đũa sắt thôi. Đấy. Họ cũng có một cái nét đặc trưng của họ để dùng đũa sắt, họ không dùng đũa gỗ. Thứ nhất là nó sạch sẽ, dễ khử khuẩn. Và thứ hai nữa là họ sẽ luyện được cái cơ tay. Họ tập thể dục cái cơ tay để các khớp linh hoạt. Mình làm bao nhiêu việc khác. Được không? Giờ thì xin phép mời cả nhà nha. Dạ. Mời mọi người thưởng thức nhé. Ồ, cái nước dùng nó thanh. Dạ. Với lại là nó cảm giác nó hơi nhạt ra. Anh có thể là ăn kèm với kim chi ạ. Nhưng mà thiếu cay này vẫn thiếu chẩm chéo cho nên nó căng đọt. Ok. Anh Hải anh chẩm chéo á. Để ở xe rồi, tí lấy. Cảm ơn chị. Dạ. Đấy, chị Ngọc Anh là rất là chu đáo luôn. Dạ, cảm ơn anh ạ. Chị có người yêu chưa? 8 chồng rồi. Em hỏi có người yêu chưa thôi, cứ hỏi bao nhiêu chồng đâu. Thường ở bên này thì họ sẽ, anh Hải ơi, họ sẽ gắp cái kim chi này gắp ít thôi. Trước khi họ đưa ra cho mọi người ăn thì họ gắp ít và một vài miếng thôi. Nhưng sau đó thì ai ăn hết, mình ăn hết thì mình lại đi tiếp tục mình đi lấy, ăn bao nhiêu cũng được, chứ mình sợ kim chi. sợ kim chi. Thế mà họ không lấy nhiều ăn ra lãng phí. Kể cả ví dụ anh lấy nhiều anh để ra như này, anh ăn không hết là họ không bao giờ họ dồn lại mà họ sẽ bỏ đi hết hoàn toàn. Đó. Hay nhỉ, có nghĩa là ăn bao nhiêu thì lấy bấy nhiêu. Và đây nữa, đây là một bát cơm. Như người Hàn Quốc ấy là có cái câu chuyện, đúng không? Là cơm là phải lắc, ăn là phải lắc. Anh thấy em lắc như kiểu quen thuộc không? Chị Ngọc Anh, Ba trắng à? lý do tại sao ăn cơm là phải lắc cái này? Cơm nó rất là dẻo. Đúng không? Mà mùa đông ở Hàn Quốc thì rất là lạnh. Cho nên là người ta trước khi người ta ăn lắc bát cơm này để cho cái tay của mình nó ấm và cái hạt cơm nó không dính vào trong cái bát cái canh. Với thứ hai nữa là như các bạn biết là người Hàn Quốc họ rất là tiết kiệm đi. Để tránh để những hạt cơm mà nó vương vãi ra ngoài rồi. Nhưng mà nhìn tay anh Hải là lắc nó hơi dẻo đấy. Ngày xưa cũng có thời gian tu luyện rồi. Anh em thấy không? Không có một hạt cơm nào dính ra ngoài. Ok, ăn hết cái này đã. Rồi, em mời các anh nhé. Mời cả nhà nhé. Mời cả nhà nhé. Ra đòn đi em.
Ồ, miến dai phết nhỉ. cái sợi miến này nó dai, nó mềm. Hay nhỉ, họ lại làm từ khoai lang nhỉ? Như con này những rau của Việt Nam đúng không? Ừ. Ở bên này nữa các nước các bữa khác là các anh chúng ta cùng cảm nhận. Vì cái nước ở bên này là họ không bao giờ ăn mì chính. Anh nhìn đặt đúng rồi, nó ngọt thanh. Không bao giờ có mì chính. Vì tại sao mình có ngọt và thanh như vậy? Họ làm bằng cây chiết xuất bằng cái cốt nước hoa quả. Ví dụ là củ quả lê hay là quả táo. Hay nhỉ. Lấy cốt để thành vị. Chứ họ không ăn mì chính, đặc biệt người Hàn Quốc. Thế. Ngọt này. Bò rất là mềm. Bò mềm này. Một miếng bò các anh nhìn như thế này. Đấy không? Chú review thử phát nào. Mà hay xem kênh thử hôm nay là review xem mà có giống. Hôm nay được ngồi với anh Hải Sapa TV thì cho Tùng mạn phép thì anh nhẽ là cầm đũa thôi. Cầm tay đi. Mình cứ cầm tay này ăn cho nó ngon giống anh Hải đấy. Trước tiên mình thưởng thức nước một chút đi. Rất là ngon đấy ạ. Ôi hơi nóng. Em mời anh Hải nhá. Ra đòn đi em. Miếng bò mềm. Mềm ăn thơm ngậy anh à. Nhiều giá trị đấy. Đấy. Ngọt mà anh. Cái này các anh chị mà ăn kèm với kim chi à? Đúng rồi. Ăn miếng kèm với kim. Hơi nóng nhưng mà ngon, mềm á. Ngon. Cái này mà có chấm chéo chấm là đỉnh lắm đấy. Thế đi đúng rồi. Nhưng mà rất tiếc là mình để dưới xe rồi. Chưa. Anh cứ ăn một miếng thịt nhỉ, xong ăn kèm một miếng kim chi ạ. Nó rất là ngậy ngon. Thực ra là khi mà mình ăn mấy cái đùi này mình chưa vội ăn kim chi, vì sợ ăn kim chi nó đánh mất hết cái vị đi. Kim chi thì nó là Cay. nó cay. Nhiều người ăn thì mình sợ bị ngấy. Mà mình cứ thưởng thức hết cái thịt bò ấy. Đó. Biết những cái hàng cây lá vàng này là cây gì không ạ? Cây này em biết. Cái này là cây đương bền. Cây bên đường đúng rồi. Đúng không? Cây này cây hoa anh đào các anh chị nhà mình ạ. Nhưng mà cái hoa anh đào mùa này thì nó hết hoa, nó không có hoa. Thường là tháng 4 là bắt đầu có hoa anh đào. Và ở Hàn Quốc ấy thì bắt đầu từ tháng 4 cho đến tháng 9 là diễn ra các loại hoa. Thứ nhất tháng 4 sẽ là hoa anh đào, tháng 5 thì sẽ là hoa đỗ quyên, tháng 6 thì là hoa hồng, tháng 7 hoa cẩm tú cầu, tháng 8 thế là hoa gọi là hoa giống như cúc hoa của Hàn Quốc, là mu công hoa của Hàn Quốc ấy. Ở Hàn Quốc có rất nhiều các loài hoa bắt đầu từ tháng 4 cho đến tháng 9 các anh chị nhà mình ha. Rồi mình đang đi trên đường phố của thành phố Incheon. Thành phố Incheon là một thành phố lớn thứ 2 của Hàn Quốc và là thành phố lớn thứ 3. Thứ nhất là Seoul, thứ hai là Busan và thứ 3 là Incheon. Incheon là thành phố cảng lớn thứ 2 và số dân của thành phố Incheon này là hơn 4 triệu dân. Và số lượng người lao động Việt Nam mình ở tại cái thành phố Incheon này hiện tại cũng đang đứng thứ 4 ở Hàn Quốc. Có nghĩa là hiện tại bây giờ số lượng người lao động của Việt Nam mình ở Hàn Quốc là khoảng tầm 90.000 người. Và cả tính cô dâu có nghĩa là cô dâu Việt Nam mình lấy chồng Hàn Quốc, tính cả cái cô đang cầm mic này thì cũng khoảng tầm 50.000 cô. Cô này thì cũng chợ cũng vẫn rất là đông các anh chị nhà mình ạ. Thế cho nên nếu mà các anh chị nhà mình đi tham quan hay đến một số địa điểm mua sắm hay đến các địa điểm tham quan, chúng ta sẽ thấy có rất nhiều người Việt Nam mình nói tiếng Việt. Có thể nhà hàng người ta cũng sẽ nói tiếng Việt luôn cho anh chị nhà mình. Thế thì từ đây di chuyển đến đảo Nam Đi là mình đang đi ở trên đường phố thành phố Incheon. Cái thành phố Incheon này là có cái sân bay Incheon mà anh chị nhà mình vừa hạ cánh nhá. Cái sân bay Incheon là một trong 10 cái sân bay lớn nhất thế giới, đẹp nhất thế giới và hiện đại nhất thế giới. Và năm 2002 lúc bấy giờ Hàn Quốc tổ chức cái World Cup 2002 và cái số tiền lãi ra họ xây dựng cái sân bay Incheon mà các anh chị nhà mình vừa tới đó. Và mình vừa đến đây là sân bay 1. Các anh chị có đi tàu điện ngầm ra không ạ? Có đúng không ạ? Đây là sân bay 1. Nhưng nếu các anh chị mình sang cái sân bay 2 thì nó chỉ có hãng hàng không Golden Air hoặc Highway thôi. Thì những cái sân bay 2 đấy nó tới 300 cửa từ sân bay 1 sang 2. Cái sân bay mà các anh chị nhà mình vừa xuống là cửa 100 mấy hay 110 mấy thôi đúng không ạ? Nhưng mà các anh chị nhà mình sang sân bay 2 thì nó tới 275 cửa.
cho nên chúng ta đi hơi phê. Cây cầu Incheon bắc qua ven biển của thành phố Incheon. Cây cầu đó dài 12,9 km nối từ sân bay Incheon đến thành phố Songdo. Và cây cầu đó là một đấy, chúng ta đang đi qua gầm cầu đấy ạ. Đó, mình vừa đi qua là gầm cầu đấy. Và cây cầu này là một trong những cây cầu dài thứ 6 thế giới và dài thứ 3 châu Á. Và cũng nhờ cây cầu này thì từ nhà em đến sân bay còn có 29 phút. Nhưng cũng nhờ cây cầu này mà ông Tổng thống Im Yong Bak đang lĩnh án 17 năm tù. Và không có một đất nước nào mà có số lượng tổng thống đi tù nhiều như Hàn Quốc đâu. Ngày 14 tháng 11 năm 2024, Hàn Quốc bắt đầu diễn ra cuộc thi đại học, vừa tốt nghiệp cấp 3 và vừa tốt nghiệp đại học. Chính vì vậy mà hôm nay sân bay chắc chắn là giờ này không cất cánh hạ cánh được đâu, trong vòng 1 tiếng cho đến 9 giờ. Và cán bộ công nhân viên nhà nước Hàn Quốc đi làm từ 10 giờ sáng cho đến 6 giờ chiều để tránh cái tình trạng bị ùn tắc giao thông, kẹt xe, dẫn đến tình trạng sinh viên đi thi không được. Cho nên là hôm nay có rất nhiều chế độ chính sách để làm gì đấy, để làm gì, có nghĩa là để cho những sinh viên học sinh đi thi họ không bị tắc nghẽn giao thông hoặc không có vấn đề gì. Và đặc biệt cảnh sát giao thông hôm nay làm việc hết công suất. Khi mà bác tài xế đang di chuyển trên đường phố, các anh chị mình biết bác tài xế đang đi với vận tốc là bao nhiêu km/h không ạ? 100 km/h. Đang đi với vận tốc 100 km/h, 110 km/h đấy ạ. Trên hệ thống hiện luôn đằng trước này luôn. Nhưng mà các anh chị nhà mình không hề thấy nhanh, không hề bị ù tai đúng không ạ? Tại vì ở đây rất là êm. Cái đường phố của Hàn Quốc người ta xây dựng bất kỳ một cái gì cũng thế, các anh chị nhà mình sẽ thấy rất là bằng phẳng. Và đặc biệt chính vì vậy mà cái phí cầu đường họ thu lại từ người dân rất là cao. Và đặc biệt là tiền nộp phạt đấy ạ. Tiền nộp phạt, cái đoạn đường này nó quy định anh chị được phép đi 110 km/h đúng không ạ? Mà chị đi lên 120 km/h thì yên tâm, 1 tuần sau hoặc 3 ngày sau chị sẽ nhận được thư nộp phạt. Có nghĩa người ta sẽ phạt nguội, người ta sẽ gửi cái thư nộp phạt đấy về cho anh chị và nó chụp được cái quá trình mình đi là mấy giờ ở đâu và đi theo vận tốc như thế nào, và nó sẽ báo chị là phải đi nộp phạt. Và anh chị yên tâm đi, nó báo chị là ngày 15 tháng 11 là ngày đóng tiền nộp phạt. Chị không đóng tiền nộp phạt đúng không ạ? Nó sẽ làm gì? Nó gửi lại. Và bắt đầu sau 12 giờ đêm ngày 15 tháng 11 thì chị sẽ bị tính lãi lên 10%, 15% tùy theo cái mức độ của chị, lần thứ nhất đến lần thứ hai. Cho nên ở Hàn Quốc người ta rất sợ. Chính vì vậy nhận được thư đóng tiền nộp phạt là 100% phải đi đóng. Nếu không đóng thì cứ chờ để nó tính lãi lên, kể cả tiền điện thoại cũng thế ạ. Anh em mình vừa mới đến đảo xong rồi, là giờ thì cả đoàn đang chuẩn bị để lên đảo. Ồ, mình đi qua đây nhá. Mà chỗ này là ấm này, nó có sưởi luôn này. Rất là hay. Rồi, đoàn nhà chúng ta đang có mặt tại đảo Nam Mi. Và khi đi vào đảo Nam Mi thì chúng ta phải đi bằng phà. Có 2 cái phương tiện. Thì những cái người ưa mạo hiểm thì họ sẽ chơi lên cái cáp trên này, sau họ thả từ trên này sang bên kia. Nhưng mà khách du lịch, khách đoàn số lượng đông thì bắt buộc chúng ta phải đi bằng phà. Và chúng ta lên cái phà này, chúng ta đi vào thẳng bên trong đảo bên kia đấy ạ. Thì bác tài xế có nghĩa là phà nó sẽ hạ bên đó, chúng ta sẽ đi vào tham quan cả cái hòn đảo này. Trước kia cái hòn đảo này nó ăn chung với cả đất liền, nó không có cái hồ nước này đâu ạ. Nhưng mà do một trận lũ lụt lịch sử từ những năm 1970 và nó ngăn cái hòn đảo này ra làm hai. Và cuối cùng về sau là chúng ta thấy là chúng ta phải đi phà vào đảo đó. Nếu mà mùa đông các anh chị nhà mình đến đây ấy, thì khi mà đi phà là không đi được như này đâu ạ. Tại vì cái mặt hồ này nó bị đóng băng lại vì nó rất là lạnh. Vì cái khu này là lạnh nhất Hàn Quốc. So với cả đất Hàn Quốc ở đây bao giờ âm 17 độ, âm 15 độ. Cho nên cái mặt hồ này sẽ phải buổi sáng ngày đầu tiên trong ngày á, buổi sáng đầu tiên trong ngày là người ta sẽ có một cái tàu chạy qua để đánh tan cái đá đấy ra. Cái mặt hồ đánh tan đá ra, sau đó là cái tàu của mình mới đi, cái phà của mình mới đi như vậy đấy. Thì bây giờ bác tài sẽ đi vào bên trong kia thì thường là nó có ở cái khu này nó sẽ có 2 khu. Một là cái bến cảng bên trên này, thì cái bến cảng bên trên này thì khách nội địa người ta đi rất là nhiều. Là cái khách nội địa là những cái người Hàn Quốc họ đến đây họ tham quan, họ ưa mạo hiểm thì họ đi vào đấy. Còn khách du lịch nhà mình thì chỉ đến mỗi hàng cây bạch quả bên trong này thôi ạ. Với cả nơi mà 2 diễn viên chính họ trao nhau cái nụ hôn đầu tiên ở trong hòn đảo đây là này. bộ phim Bản tình ca mùa đông, đúng không? Và cái đảo này là đảo người ta đang là đảo Tự Trị à? Em thấy là Republic of... Ở đây thì trong này nó chỉ có một cái khách sạn và có một số cái nhà hàng thôi. Nó tự nhận nó Republic độc lập là bởi vì nó không có người ở bên trong này, không có người sống, mà chỉ có mỗi cái khách sạn và một số cái nhà hàng thôi. Nhưng mà là một ông chủ tư nhân. Thế cho nên là ông ấy rất là giàu, chính vì vậy mà ông ấy tự nhận là Republic là độc lập, là một mình ông ấy. Chứ còn thực ra là trong này không có nhà ở, cho nên nó tự nhận như vậy cũng không ai bảo gì hết ạ. Tại vì nhưng nó vẫn dưới sự quản lý của Tổng cục Du lịch. Thì có một đợt năm ngoái thì Tổng cục Du lịch quyết định là xây một cái cầu bắc ngang qua để đi vào trong này cho tiện. Thế nhưng mà là những cái người
ông chủ của hòn đảo này ông muốn thu được lợi nhuận từ khách du lịch thì bắt buộc ông phải đi bằng phà. Bởi vì sao? Mỗi một người đi lên cái phà này để đi vào trong đảo là 16 đô. Một khách sẽ là 16 đô. Và mùa kiếm tiền nhiều nhất ở cái hòn đảo này tháng này, tháng 10 này, nó đổ đến đây nếu mà nói hàng nghìn khách thì ít phải hàng triệu khách ạ. Triệu khách. Nhưng mà em thấy là lên cái phà này rất là vui. Khi mọi người quan sát kỹ ở đằng sau này mình thấy có cờ Việt Nam luôn này. Uy tín chưa? Đấy, cờ đỏ sao vàng. Lá phong đỏ, còn cây thông đỏ là cái thân nó màu đỏ. Còn đây là lá đỏ. Bây giờ là mùa lá vàng thì hầu như là hết rồi, bây giờ là mùa lá đỏ đúng không chị? Đúng rồi ạ, đang là mùa lá đỏ. Đang đẹp nhất là mùa lá đỏ bây giờ đấy, thấy không ạ? Hai hàng cây bên kia đấy. Vâng. Cái này là lá phong nhá. Còn lá vàng ấy là lá của cây bạch quả hay cũng được gọi là cây ngân hạnh á. Nhưng mà cái vào trong này mình thấy nó hơi thối. Là bởi vì cái hạt bạch quả nó rụng xuống nó thối như cái phân mèo ấy. Thực ra chị Ngọc Anh ạ, ở đây thì nó không phải là phân biệt ra mùa lá vàng hay mùa lá đỏ, mà nó phân biệt ra là các cái mùa thu, mùa xuân hay mùa đông. Thì hiện tại chúng ta đang ở cái đảo Nam My này là đang là mùa đông. Và xin lỗi các anh chị là đang là mùa thu. Mùa thu là mùa rất là đẹp của Hàn Quốc. Thì mùa thu thì gồm có lá phong và là cây ngân hạnh, lá vàng thì nó rất là đẹp. Thì lá cây ngân hạnh thì nó rụng trước thôi, chứ còn bây giờ hiện tại thì chúng ta nhìn và quan sát thấy là lá phong nó đang mọc lên rất là đỏ, là đẹp, chuyển đến màu đỏ. Có nghĩa là hết lá vàng của rồi mùa sang thu mùa thu của Hàn Quốc. Phải hết tháng này mới hết mùa thu. Hết tháng này thì chúng ta lại chuyển sang một mùa khác. Màu đen. 3 tháng là chúng ta là chuyển sang một mùa. 3 tháng một mùa. Đây là nhìn phía này rất là kiểu cổ kính nhỉ. Anh em mình vừa lên đến đảo thì một số cái cây lá phong, lá đỏ, lá phong vẫn là còn nguyên lá anh em nhá. Đây. Đây. Thực ra thì đúng cái thời điểm này là đúng thời điểm đẹp nhất của lá phong vào mùa thu ở trên đảo Nam My. Lá anh nhìn quan sát thì anh nhìn lá nó đỏ rực luôn. Đúng thời gian mà đẹp nhất. Còn cái cây ngân hạnh ấy thì là nó theo cái thời tiết, nó sẽ rụng trước, Đây anh chị chúng ta nhìn thấy này, lá đỏ nó đỏ tươi luôn. Đúng rồi. Đấy, đẹp luôn. Mình đang là hết mùa lá đỏ là sang mùa lá gì á? Hết mùa lá đỏ nên mình chuyển sang mùa đông. Là không có lá gì nữa. Và nó cành cây này nó sẽ trơ trọi hết và nó sẽ chuyển sang mùa đông và có tuyết rơi. Những cái cành cây này được tuyết nó sẽ bao phủ trông rất là đẹp. Đây các bạn nhìn này, cực kỳ là đẹp luôn, thấy không? Lá phong. Bây giờ thì anh em chúng tôi thì cũng sẽ di chuyển vào trong cái điểm trung tâm, cái điểm đẹp nhất của khu vực đảo Nam My, nơi mà cũng có cái bức hình của hai nhân vật chính trong cái bộ phim Bản Tình Ca Mùa Đông rất là nổi tiếng. Thường tại đây đấy hả? Vậy thường thì chúng ta sẽ đến đấy thì chúng ta sẽ check in và chụp ảnh. Ngày đấy mình xem cái bộ phim Bản Tình Ca Mùa Đông mà khóc sướt mướt nhỉ. Ô, chỗ này đẹp này. Đây anh em này. Đấy. Đây các anh chúng ta quan sát đây là cái lá phong. Xin lỗi là đây là cây lá bạch dương, cây ngân hạnh. Ngân hạnh à? Cây ngân hạnh. Lá này mà mình mà phải đi mà không để ý cái quả cây ngân hạnh như thế này, nó rất là thối. Nó thối như cứt mèo, trông nó đẹp thôi nhưng mà rất là thối. Đấy, lá cây vàng. ngân hạnh này. Đấy, cạnh là cây lá phong này. Đấy. Chủ yếu là trong này là có lá phong và lá của cây ngân hạnh. Đây hay nhất là Việt Nam xin chào ơi. Đây. Việt Nam xin chào ơi. Đây, anh em phải check in qua Việt Nam xin chào ngay nha. Bỏ cái Việt Nam xin chào nhá. Chẩm Chéo đã có mặt tại Hàn Quốc nha anh em nhá. Đấy, đang tìm đối tác để phân phối ở bên Hàn Quốc. Em ơi. Được chưa? 1, 2, 3. Ok. Rồi, tuyệt vời. Việt Nam xin chào. Đây là cái gì đấy, tàu ấy à? Du khách đi vòng quanh trên đảo đấy hả? Bây giờ nhà mình đi thẳng vào giữa trung tâm thôi. Mình vừa đi mình vừa tham quan. Một cái hòn đảo vô cùng xinh đẹp. Mỗi mùa nó sẽ có đặc trưng riêng này ạ. Đúng rồi. Hết cái mùa đông thì chúng ta lại chuyển sang đến cái mùa mà lá xanh ngắt luôn. Xuân hạ thu đông. Xuân hạ thu đông đủ cả 4 mùa. Nhưng mùa thông thì hình như là không bị lá hay không? Có lên đây. Lúc nào nó cũng xanh như vậy. Ô anh ơi, nhưng mà em thấy ok.
Hôm nay là chiều anh Hải hết nấc nhá. Anh Hải muốn là check in ở đâu thì cứ báo anh em. Anh nói thực ra ngồi khung cảnh này mà mình uống bia camel này, xong rồi ví dụ mà có con gà nướng anh cả. Đấy. Có con gà nướng mà mình chấm chéo. Tuyệt cái là vời luôn, đúng không? Nhưng mà anh thấy có một điều là lúc khi mà nhìn thấy Hải lên tàu ấy thì thấy nhiều rằng ở đây Hải Sapa TV chẩm chéo khi châu gắn bên đây. Dạ. Không, thực ra anh Hải là rất là nổi tiếng ở trên mạng rồi, ai cũng biết tới. Và anh yêu quý những cái video của anh được review. Tóm lại là anh từ nay giờ đi đến ngày về là anh cứ thu mỗi người một xin chụp ảnh với Hải ở Lăm Cò. Ok. Dạ. Xin chụp ảnh với Hải. Đẹp quá. Đi dạo bên này không khí thời tiết ở đây nó rơi vào khoảng 16 khoảng 18 độ. 16 17 độ. À, nên là nó cũng không phải lạnh lắm. Mình thấy là ở đây là có một cái cây lá siêu đỏ luôn này. Đúng không? Lá phong đỏ loẹt luôn. Không, có cái hơi vàng vàng, cái hơi đỏ đỏ thì nó có thời tiết. Phong nó cũng nhiều loại mà. Đây có vườn sen này. Sen là tưởng nó là chỉ ở Việt Nam mình mới có, nhưng bên này nó cũng trồng sen à? Này là hơi nhiều cá lóc này anh này. Cá chuối nhiều lắm này. Nó vào đông. Dạ. Đây trung tâm chưa? Trung tâm chưa, mình cứ đi trong rẽ vào khu vực hàng cây. Nhưng mà những hai nước này nó biểu tượng gì? Đó chỉ là đề co thôi anh ạ. Vâng. Là đèn điện. Tối sáng sao? Cung đường rất là đẹp luôn. Cái này buổi tối thì ở đây đèn điện thì chắc là rất là chill. Thực ra đây là một trong những cái món ăn rất là được người dân Hàn Quốc họ rất là thích thú khi đến đảo Nam My. Trong cái tiết thời mùa thu như thế này thì họ sẽ phải thưởng thức một lần có bánh bao nhân đậu đỏ. Bánh bao nhân đậu đỏ. Uống với camel. Mình thấy là rất là đông du khách của Trung Quốc. Đây là đồng mệnh giá cao nhất của Hàn Quốc. 50.000. 50.000. 1.000 là thành bao nhiêu tiền? 1.000 nếu mà mình tính tròn thì nếu mà tiền đất là khoảng tầm 18.000 đến 19.000. 1.000 là 19.000, 50.000 là gần 900 gì đó. Vì 100.000 nó rơi vào khoảng tầm 900. Việt Nam này, ôi rồi gặp đồng bào phải ôm hôn luôn chứ. Chào chị nhá. Quen không? Sapa TV. Ok. Mời chị ăn bánh bao luôn. Yes. Ok. 5 mấy cái? 6 nhỉ, 5 nhỉ. Đấy. Đôi này 3 4 5 này làm 10 cái đấy. 10 cái à? 10. Yeah. Thank you. Nhân đậu đỏ. Bánh bao nhân đậu đỏ anh em ạ. Thơm à. Bình thường là các anh nhà mình, đoàn mình hôm nay là đến sớm đấy, mình được thưởng thức, chứ không là mọi hôm là xếp hàng và không còn bánh để rồi. Đây bây giờ là khán giả của kênh Sapa TV là cứ mời bánh bao nhân đậu đỏ. Có người yêu chưa? Dạ em có rồi. Đây. Mời cái bánh bao. Mời bánh bao nhân đậu đỏ đó. Đây mời. Em ơi không phải mua, đây em mời luôn. Người Việt Nam đúng không? Ok, đây. Cái gì? Cái ok rồi. Đây anh Hải ơi. Đủ chưa? Đủ rồi anh ngồi. Ok, còn thiếu lại lấy thêm. Ok. Rồi vô nha. Rồi anh ơi chụp hình anh ơi. Dạ. Đây Hải đây. 1 2 3. Ok. Thêm một hóa ra đúng 10 đấy. Cảm ơn. Đây bây giờ là cung luôn. Hai
Việt Nam nhá. Ok. Nào mọi người vào đây. Nào. 2, 3 Việt Nam nhá. Ok. 1, 2, 3 Việt Nam. Ok. Mình Sapa TV cái này. Chấm chéo. 1, 2, 3 Sapa TV cái nào. 1, 2, 3 Sapa TV. 1, 2, 3 camel. Ok. 1, 2, 3 camel. Ui, ngon á. Ngon không anh? Cái này đậu đen không ạ? Ok. Ui, ngon nhỉ. Nay có kênh Sapa TV mời Hải ơi. Nhân đậu đỏ ngon lắm. Đúng không? Thì ăn ngon như ở trên đi ăn lòng. Ok. Ăn ở trên TikTok thế nào thì ăn. Đây. Ngon như ăn lòng đây. Ui, cái này ngon này. Công nhận. Đấy. Đây, mời em gái Sư Kết Đoàn nào. Há mồm ra để anh đút cho. Em xin. Há mồm ra. Đấy. Răng uy tín đấy nhỉ. Đang niềng răng à? Dạ. Ngon. Ngon đúng vậy. Thơm. Không biết là như nào nhưng Hải ăn nhìn nó bị hấp dẫn cơ. Dạ. Ăn ngon thế. Cứ lúc nào bọn ôi đây nó có mấy cái nhà kiểu rộng kiểu nhà cổ ấy nhỉ? Đây là bán đồ ăn. Cũng bán đồ ăn luôn. Giống kiểu nhà hàng. À đây này. Đây các món ăn Hàn Quốc đặc trưng. Và mình cơm trộn. Nào. Món lẩu. Đấy. Cái nhà làm giống kiểu nhà ngày xưa đấy. Ồ, cái chỗ hàng cây này đẹp nhỉ, mà nó chả có tí lá nào nhỉ? Cái hàng cây là hàng cây Ngân Hạnh đấy ạ. Hàng cây rất là nổi tiếng, và khi chúng ta đến đảo Nam My, đây là cái địa điểm trung tâm chính. Khi mà du khách đến đây để tham quan, có biểu tượng 4 mùa luôn. 4 mùa. Mùa thu như thế này thì là nó có những cái hàng lá màu xanh của màu vàng đấy này. Của cây Ngân Hạnh. Nó vàng rực luôn. Xong là khi hết mùa thu này nó chuyển sang những cái lá cây sơ xác, cành cây sơ xác như thế này. Xong còn 1 tháng nữa thôi. Một tháng nữa thôi thì mình đến đây thì nó mùa tuyết rơi. Cái bông tuyết nó sẽ bám hết vào những cái cành cây như này. Ôi đẹp lắm đấy nhỉ? Đẹp lắm, dạ. Xong là này, hết mùa tuyết thì chúng ta lại chuyển sang cái mùa mà lá nó đang mọc. Lá nó mọc nó chuyển sang màu xanh. Nghĩa là mùa. Đấy, đến thì mùi này. Đấy, bắt đầu có mùi. Cái quả cây Ngân Hạnh này nó mùi thum thủm khăm khẳm, chưa thối hẳn. Cá ở đây họ có ăn không? Ở đây họ chủ yếu ăn cá nước mặn là nhiều đúng không? Đây là tất cả các cái cảnh trong này là đều có những cái cảnh để đóng phim đấy ạ. Vâng. Đấy các bạn thấy không? Phi ở đây, một góc nhỏ. Wow, chill. Đấy. Đẹp nhỉ. Chưa? Tăm nhiều cá lắm đấy. Cần câu đây này. Ra người Hàn Quốc thì họ câu thôi. Họ cũng có câu ấy, câu giải trí thôi. Không ăn gì. Em đưa anh đi đến chỗ nào để mua cần câu? Anh cũng đang rất là thích cần câu anh ạ. Hôm nào về làm một bó về. Cần câu Hàn Quốc hả? Hàn Quốc là Hàn Quốc với Nhật. Nhật Bản hay nhỉ? Đi. Ôi bạn thỏ kìa. Đây các bạn nhìn thấy không? Đấy. Ồ, bạn này đáng yêu chưa? Không hề sợ người luôn nha các bạn nhé. Bây giờ mình di chuyển ra cái chỗ khu bức tượng của hai diễn nhân viên vật nổi tiếng trong phim Bản Tình Ca Mùa Đông. Bên này đâu? Đâu à? Đi nào? Anh Hải ơi, này mà ở Việt Nam là đẹp lắm rồi này. Gặp hàng Sapa TV trên cây thì tôi thôi. Và này vịt rơi đấy, hàng tự nhiên đấy. Naturo. Đây thấy hai bạn là đạp xe đạp, đây là thấy có tí gọi là bản Tình Ca Mùa Đông luôn rồi này. Đây. Nhưng mà mặc váy đạp xe đạp thì thấy có vẻ là đẹp quá nhỉ. Tuyệt vời. Đây chỗ này này, chỗ này đẹp này. Đứng ở đây nó cái lá nó mới rơi này. Thấy không? Đấy. Có tí là vàng chóe nhá. Còn sót lại.
Đây bây giờ là anh em mình vào chụp ảnh. Đây là bức ảnh. Đấy, hai nhân vật chính đây. Trong cái bộ phim Bản tình ca mùa đông. Và đây là cũng là một cái bức ảnh mà khi mọi người đến đảo Nam Mi mà thường hay check in. Hay ngồi như này đúng không? Hay ngồi như này nhưng mà phải đi có một nam một nữ. Anh em mình ra kia. Đấy. Ở đây những cái tiểu cảnh rất là đẹp này, vòi phun nước này. Đấy, có nước này, chill. Đây mình ra một cái bức tượng đồng giữa hai nhân vật. Ở đây là có một cái cọn nước anh em ạ. Đấy, bên Việt Nam nó khá giống kiểu là cái cọn nước của Việt Nam mình như này. Đấy. Đâu? Lá vàng. Như này này. Hàng cây đẹp chưa? Không đẹp không? Không, đây là cây thông anh ạ. Nhưng mà sao là thông này lá kiểu gì hay nhỉ? Nó cũng chuyển màu đấy ạ. Đây anh ơi. Đồng của hai nhân vật chính. Wow. Giống Hải Tuyền đấy nha. Đừng nha. Nhân vật này là hay quá. Cái hàng cây thông này này. Mọi người thấy đẹp không? Hàng cây thông này là dẫn thẳng ra hồ luôn. Đẹp quá. Đâu có Trung Quốc phát là có sự ồn ào ngay. Ở đây có một cái cây đẹp chưa? Mình nhất định ra check in với cái cây này. Ở đâu mà kinh nghiệm mà đi du lịch ở đâu mà cứ có nhiều chị em phụ nữ mà chụp ảnh y rằng chỗ đấy là lại có cảnh đẹp. Đẹp quá. Đây đúng là lần đầu tiên mà sinh nhật của Hải mà không có mặt của bà xã đây các bạn ạ. Sinh nhật đây người ta gọi là cái gì nhỉ? Người ta gọi là thức dậy ở một nơi xa. Ở đây là mình là sinh nhật ở một nơi xa. Giờ là anh em mình được bên tổ chức tour đưa vào một cái nhà hàng để thưởng thức cái món đồ nướng. Nhưng mà trước khi ăn đồ nướng thì mình thấy nước chấm ở đây nó cũng phèn lắm các bạn ạ. Thôi tôi làm tí đồ thế bác. Xin tiến núi mình là gà nướng là phải có cho chấm chéo. Cho tí nước sôi ra. Hôm nay được đưa đoàn anh Hải cũng như là bên Camel đây. Đây khu nước chấm Việt Nam. Đây. Đó này. Rồi ok. Thoải mái đi. Có thêm tí nữa nhá. Mình còn bao nhiêu lọ nhỉ? Còn nhiều. Đúng rồi, ok. Mới có 30 lọ mang đi thôi mà để xem nó buồn phổi. Đây. Anh ơi, về anh bổ sung thêm nước lọc vào đây nhá. Ok. Bây giờ anh nói thế này. Sang bên này là 400.000 một đĩa. Tí nữa lọc thành 8 lít. Nhá. Đấy, này xe này. Thế tí phải cho em xin cái vỏ nhựa để mang về Cao Bằng. Mình là nhà phân phối ở Cao Bằng à? Ok, quá tuyệt vời. Đây là món nước chấm thần thánh. Đây, mời các sếp. Mình chấm hết xong phát là mình lại cho thêm nước vào đây nhá. Ok. Đấy. Đây anh ơi, pha thêm một kia đi. Bên này cho các anh chị có chẩm chéo chưa? Chúc mừng đây, chẩm chéo nhá. Chấm cho cay tê cả lưỡi nhá. Chúc cả đoàn đi chơi vui vẻ nhá. Cả nhà mình dô cái cho nó đằng nào đây là 1 1 2 3 Camel nhá. 2 3 Camel, 2 3 Camel nhá. Ok. Anh chị em ơi. 1 2 3 Camel. 2 3 Camel. 2 3 Uống Camel. Uống thế nào? Hết. Rồi, chúc sức khỏe tất cả các anh chị ạ. Ok. Chúc em Hà nhá. Rồi. Quay cái mặt ra đây cái cho nó sẽ để chào Hoàng ở nhà nhá. Chúc cả đoàn đi chơi vui vẻ nhá. Ok. Wow. Sẽ cùng nhau vừa đây là một thịt gà là cái món chủ đạo chính ở đảo Nam Mi. Nhưng ngoài ra thì ở đây thì có một cái quán nướng rất là nổi tiếng ở khu vực đảo Nam Mi. Thì ở đây là khu vực miếng thịt lợn nướng
Nhà mình sẽ cho vào đây. Lợn này họ là đông lạnh hết à? Vì ở đây là đa số là lợn đông lạnh hết này ạ. Nhưng mà cái chất lượng mà thịt lợn đông lạnh là ăn cảm giác ăn nó rất là ngậy, nó thơm. Mình cho đều vào. Hơi dày nên lửa hơi to. Cháy cay. Thôi, trước khi lợn thì mình ăn miếng gà đi ạ. Gà đi. Đây, gà chấm với cả chấm chéo anh em nhá. Sapa TV. Rồi, mời em đi, mời anh em đi. Mời anh em nhá. Cay ngon lắm. Rồi, anh em ơi, ra vào đi. Rồi, uống bia. Ngon quá anh ạ. 1, 2, 3, camel. Hoàng quá nhỉ. Cái gà này ấy, nhà mình ăn kèm với kim chi. Sau này chấm thêm mấy chẩm chéo của Sapa TV nữa thì quá tuyệt vời. Sau đi cái đảo La Lư là ăn cũng ngon đấy. Ngon lắm. Đi nó cũng vất vả. Đấy nhảy em Hải tung bay ghê quá. Ok. Cái món này chấm chảo mới ngon này. Đúng rồi. Chấm chảo mới ngon này. Anh em mời tiếng anh. Cảm ơn anh nhá. Bố trí anh em đi rất chu đáo. Chúng ta không dùng từ cảm ơn với nhau nữa mà chúng ta chỉ là yêu thương nhau đi. Yêu thương nhau đi. Và làm được mình ăn và có thể ăn quấn cái này này cho khán giả Sapa TV. Quấn cho thêm đi chấm chéo vào. Ok. Thì bên Hàn Quốc họ ăn nướng mà. Sẽ luôn đồng hành cùng với cho quay chấm chéo. Rồi, cảm ơn anh. Em hay ăn cái kiểu này. Anh hay ăn kiểu này. Đây, em chấm cái này. Wow. Ở bên này có hay ăn tỏi rất là ngon này. Cho thêm tí tỏi, cho thêm kim chi vào đây. Xong nào ú vào. Không, nó bỏ gọi các bàn không, bỏ một bàn không? Anh ơi. Ngon quá, đấy ạ. Dưa chua này. Không phải dưa chua, bên cũng là kim chi ạ. Em ra bổ sung thêm tí kim chi vào đi. Ăn cái loại này là phải có kim chi. Anh em ơi. Camel nha. Là 2-3 camel, 2-3 uống à anh em? Ok. 2-3 uống camel. Không. 1, 2, 3 camel, 2, 3 camel, 2, 3 thành công. Vâng. Anh em ơi! Ê! 1, 2, 3 camel, 2, 3 camel, 2, 3 thành công. Ok em. Giữa đất nước Hàn Quốc mà camel coi như là cứ tung bừng cái này kinh quá. Giữa đất nước Hàn Quốc mà camel với chẩm chéo cứ tung bay cái này chết. Tối nay vẫn phải nướng cái thịt trâu hấp cái món thịt trâu các bếp tí nhỉ? Nó gì đó. Tối nay nhá. Là nhậu bia và hấp thế nào xong là mình về cái nhà hàng nào đó mình hấp phát. Thịt trâu các bếp này. Giá bán thế nào nhỉ? 1 triệu 1 cân. 1 cân à? 207 hôm nay mà 207 Mua. Nhưng nếu như chẩm chéo Hàn Quốc thì bán nào? Nếu như giả sử có đại lý, hôm nay anh nghĩ rằng là bởi vì bên này nhá, người ta ăn rất cay. Ăn rất cay mà người ta kim chi rất cay. Thì anh nghĩ cái này là rất hợp lý. Thì cô Ngọc Anh vừa rồi muốn làm đại sứ cho cái chẩm chéo này. Ok, vào việc luôn. Vào việc luôn. Tí nữa ra gặp lại đây. Em nhìn cái chủ nhà hàng nhá. Tất cả mọi cái là đang rất là ấy gì là anh nghĩ rằng là anh sẽ mời cái đội đây mỗi một đĩa chẩm chéo đấy. Hải là luôn luôn tìm những đối tác ở bên nước ngoài. Đấy, những đất nước mà ăn cay như Hàn Quốc hoặc là Trung Quốc. Anh em nào muốn làm đại lý của chẩm chéo Sapa TV cứ liên hệ. Đấy. Chúng ta cùng nhau phát triển. Số liên hệ chứ biết liên hệ với ai? 0974 686 389. Đấy là của vợ chứ. Cầm tiền thì sợ tiền rơi, cầm tam bát cửu đời đời ấm no. Ok. Chuẩn thôi. Ok. Đấy, cho nên là Ok. Một số anh em ở đây muốn làm đối tác phân phối cho Hải xin phép một tí. Tất cả anh em ở đây nhá là về là có được làm phân phối hết.
Anh nào mà ví dụ như là ở Bắc Ninh thì Hải về tận nơi để giao chẩm chéo và quay chia sẻ cho fan ở Bắc Ninh luôn. Đây là tôi đi làm với anh chuyên một chút. Nhưng mà nếu như mà tại Hàn Quốc này thì cái chẩm chéo này thì cơ chế nó phải nặng tí chứ nhỉ? Tất nhiên là họ sẽ cộng thêm cái tiền vận chuyển rồi mọi cái vào. Nhưng Sapa TV là vẫn phải sánh và đỏ đẹp này nha, cay này đỏ nhá. đẹp cây. Chứ không phải là cái Để tế cái lưỡi rồi. Thôi được rồi, thế là bây giờ phải pha, bắt đầu cho kim chi vào. Ai rồi, chấm mặn đấy, chấm chéo mặn đấy. Ngon lắm, bên này ăn cay mà. Được. Bức xúc à? Không, cái đũa ở đây nó trơn, cầm nó lại trơn. Không. Kim chi và mới chẩm chéo. Mà cháu ta mà đi nữa là phải mang đùa Việt Nam đi á. Nào. Bên này mai bên Hàn Quốc này anh này làm đại sứ. Đùa này góc rồi. Nha, ok. Dân nọ đang. Nói tuyệt vời. Chúng ta chúc mừng diễn viên. Dạ vâng. Những cái người mà làm sao zít đi chứ đi. Ok. Ngon đấy. Đây này. Đây là thịt lợn này. Đó. Cho tỏi vào anh. Nhà mình sẽ có một bữa chuyên về nướng luôn. Chuyên về nướng vào tối ngày mai. Rồi. Thì ở cái khu vực đấy, hôm nay chụp ảnh đẹp phát nhá, là có cái kim chi mà ấy ăn bùm bùm ngay nhá. Này nhưng mà Tùng ơi, tối nay là sinh nhật Hoàng Hải tại đất nước Hàn Quốc, cho nên là mình bày một cái chỗ nào cho nó đỉnh nhất Seoul. Đỉnh nhất Seoul. Choảng. Giống như hôm anh em đi Dubai đấy. Còn anh bay là phát lên tầng to nhất, cao nhất thế giới luôn. Anh nhớ cái quả hai anh em mình ngồi ăn ở trên không không? Giờ em vẫn hốt tổ. Anh nói hôm đấy chỉ sợ nó rơi rồi. Không vừa ăn đâu. Chân tay cứ run cầm đấy. Nó vừa hát nó có 360 độ đưa đi chạy vòng quanh. Quay vòng tít này. An toàn là rơi an toàn một sợ, tức là mình nhìn nó choáng, mình nhìn xuống dưới này nó thùng. Mà thỉnh thoảng nó có gió, nó cắt nốt đi em, cắt một lèo luôn. Nói có gió ấy anh. Anh Hải ơi, tối nay mới là Hải mới thổi nến. Chứ bây giờ anh em mình phải chúc mừng sinh nhật sớm một tí. Chưa. Tối nay bắt đầu mới làm việc. Hôm nọ tặng quà sinh nhật rồi, nhưng nay sang chỉ có cái bánh và anh em chỉ có nhậu. Thế thì em xin phép em chúc riêng. Ok, cảm ơn anh Hán nhá. Nào. Cảm ơn chúc hết luôn anh nhá. Dạ. Nhá. Ok em. Tuyệt vời. Anh em cứ chiến một nhá. Tất cả anh em ai có muốn làm đại lý của đồ đặc sản Tây Bắc thì cứ liên hệ với Hải. Bắc Ninh nhỉ? Dưới đây. Thôi vái vọng thôi. Chúc sức khỏe em nhá. Em cảm ơn anh. Thôi vái vọng thôi, thế này thôi. Vâng. Vái vọng là gì? Vái từ xa. Chúc từ xa. Anh em, anh Hải này thôi mà update nhiều thuật từ ngữ mới lắm đấy, đùa. Thôi thịt lợn bên nước bạn nào khi ăn tái được nhỉ? Chờ chín kỹ lâu lắm. Thôi cứ chờ chín kỹ thì em ạ, cho ăn chắc. Thôi em có chuẩn bị. Thấy người anh em kia bảo chuẩn bị closit rồi. Đây. Vào với chẩm chéo thì chết tất mà. Đúng rồi. Đấy. Cuốn cay. Đây. Đây mời anh em. Đây có đồ nghề luôn. Mời nhá. Đấy, đúng chuẩn bài Hàn Quốc đấy ạ. Á hùng. Wow. Anh xin. Mà cái tỏi bên này nó không bị cay sao có nhỉ? Bùi. Mình nhìn cái menu kia nó rẻ mà nhỉ? Vâng, đồ nó cũng không phải là đắt đỏ. Cái tỏi bên này nó không cay như tỏi mình nhỉ? Vâng. Đây là mình mua thêm. Mình thưởng thức thêm rất nhiều. Vâng, để cho anh chị chúng ta trải nghiệm về cái đồ nướng của Hàn Quốc. Còn ngày mai thì chúng ta sẽ được trọn vẹn là cái nướng của Hàn Quốc. Thưởng thức chuyên nướng. Thực ra là khi mà đi theo tour ấy sẽ có những cái suất ăn cố định. Đấy, còn nếu mà các bạn mà
máu ăn như anh em mình thì cứ bỏ thêm mua thêm, bởi vì là cái này là người ta cũng không ấy đâu mà. Không hạn chế. Hạn chế. Anh em đâu rồi? À, tôi cho em làm bé rồi. Chiều còn quay phim không? Anh dã cho nó 500 ml nữa, tay nhà lá chân đá bơ luôn. Hả? Em xin tự giới thiệu là em tên là Tuyến, em sinh ra và lớn lên ở quê con họ Con Linh. Đấy. Ở đây là tất cả anh em đây là từ các tỉnh. Từ miền Trung, miền Nam mà. À, miền Trung, đây, anh em thấy miếng này uy tín chưa? Nhưng mà pha chẩm chéo vào ngon hơn đúng không? Ngon. Nó cay hơn. Chúc cho anh chị như có gì anh khỏe và đoàn kết, chúc cho công ty Camel và ngày càng phát triển cùng chúng ta. Và em mời cho anh chị đấy. Ăn như ăn hải không ngon nhỉ? Sắp nguồn. Bác Hải chắc là phía Nam không có ai à? Phía Nam vừa rồi em báo cáo với em thế này. Tổ chức rồi. Đi Tây Bắc lên nhà Hải Sapa TV đấy. Em xem trên kênh em biết rồi. Em thử làm Phía Nam vừa rồi là đi lên Sapa này. Miếng thịt nướng dự lêu hồi sinh này. em cả cho hẳn 2 miếng trên tuyến đấy rồi. Đúng rồi, đấy ngập mồm. 2 miếng ngập mồm đúng không ạ? Ra đòn nè. Đấy. Ok. Hôm trước ấy là tổ chức cho phía Nam rồi anh ạ. Bây giờ là phía Bắc. Bởi vì là không thể nào đi cùng nhau đông quá được. 50-70 người thì mình không thể giao lưu được. Nhưng mà phải nói rất là vừa rồi nó cảm ơn mãi là lên nhà Sapa TV. 019 Hoàng Văn Thụ. Dạ. Là nhậu với lợn, với gà đen, với cái thứ ngập mồm thôi. Ngập mồm. Mà xong rồi búa xua là vui hát hò. Quan trọng nhất là anh em miền Nam kiểu mình đã vào đấy rồi, đã hứa với anh em là cảm ơn, liên tục cảm ơn mà. Rồi hôm nay là sang bên nước bạn này không có gì cả, đây cho anh em gửi anh 2 miếng thịt. Đấy. Cái đó đấy. Rồi em mời anh miếng rau. Rau đó. Ok không anh? Nó hơi cay à? Chưa đủ, chấm với chẩm chấm ớt. Ăn cho cay cú. Đây mình làm 3 miếng đi. Ok. Đây. Hết rau. Đợi tí. Nằm bên củ đậu cho mát vậy. Kim chi nhá. Nhưng mà đấy. Từ em. Từ anh đợi em nhá. Anh đợi em. Không, đây. Không. Đã. Wow. Ok không? Để lên cao đây. Chấm cho nó giá trị. Cho đỡ cay cú à. Cô ớt này không cay à? Làm vào Nghệ An này anh em đi. Đây. Khi nào đấy bác vào thì nó thằng Mai điện gấp nó Mai sắp xếp cho. Để lên Mai vừa rồi Korea nè. Đúng là đổ rau không lấy. Hết lại thịt nhá. Đấy, đây này. Chẩm chéo mà ăn mà cứ cạn thì là cho nước vào lại tươi rồi. Lại béo ngậy à? Lại béo ngậy. Quả vừa rồi là hơi cao. Bên ăn gì nữa? Phải rít nó khói lên. Em Tùng ơi, cho tí nước vào đây chẩm chéo đây để pha nước tí chẩm chéo. Chẩm chéo nếu mà khô quá thì nhà mình có thể đổ thêm bơm nước thôi, được rồi, đẹp rồi. Cái giống đổ nướng này ấy, ăn mà chấm với chẩm chéo là nó cuốn lắm. Bởi vì là nó cứ cay tê là mình ăn được nhiều. Nhưng mà bên này ăn cay anh nên làm chẩm chéo thế nào? Nên làm đúng không? Quá lên làm. Các cô, các chị, các anh ở kiều bào ở Hàn Quốc ai có muốn nhu cầu làm nhà phân phối của Hải Sapa TV thì liên hệ với cả Hải qua số điện thoại Zalo 0974 686 389. Đó. Cứ phải làm hai chùy này. Đây từ từ. Đó. Gói vào đây. Không anh để em. Đây gói em ăn kiểu này cho nó quen rồi. Đây, mời anh em nhá. Làm tí kim chi. Ok.
18. Em phải đi về đến nhà là vừa đài chón được mới ngon được. Nó thực hiện nó Em phải làm thử như anh Hải chấm được nó mới ngon được. Vâng. chấm 18 liên tục. Mình có cả cặp chéo của Sapa TV này. Em ơi, em Tùng ơi, hôm nào về Việt Nam để mời anh xuống nhà hàng em nhé. Nhất trí à? Nhà em ở địa chỉ nào nhỉ? Hương Rừng Hà Nội. Hương Rừng Hà Nội, địa chỉ bao nhiêu để? Lô 10 Nguyễn Xuân Khoát. Ngoại giao đoàn, đối diện đại sứ quán Hàn Quốc ngoại giao đoàn. Cái dọc đấy là cái dọc chỗ nhà không dê mì ấy đúng không? Sau đó anh em mình xuống đây chính nhà. Nhất trí. Trân trọng kính mời các bác ạ. Nào xuống thưởng thức tí. Em mời các bác nhé. Và thêm một cái kim chi truyền thống nữa. Ăn đúng như của anh Hải luôn. Ăn phải ăn to, nói lớn. Ăn miếng thì to, uống mắt rượu đầy. Uống mắt đầy. Em ra trường cái làm theo luôn. Ra trường hay quá, mời anh nhá. Em làm bên em ơi. Đây từ từ anh yêu để em lấy cho anh. Cái này là em chấm rồi. Em cho anh tí tiểu chéo ra cho lằng tí. ngày xưa khó lắm nhỉ. Đấy, ok chưa? Trước hai anh em mà đi cho anh mượn giấy em. Trước hai anh em đi Dubai về, người ta cứ tưởng là hai anh em tôi một đôi, bởi vì là ở bên nước ngoài nếu mà hai thằng đàn ông mà đi cầm tay nhau Không ạ, anh già rồi nhưng mà cái thói ăn của anh ấy không kém thằng này, anh ăn rất ngon. Mà như lúc nào anh đói, anh ăn là ngon. Thế nó mới hay. Uy tín đấy. Uống ngon quá anh ạ. Ngon. 4 độ 9 ăn. 4 độ 9. Hôm nay tối nay sẽ uống non mignon. Rồi, mời anh em nhá. Làm nốt chùy này để cameraman ăn cơm. Ok. Chúng ta dô cho các trả nào. Anh em ơi. Chúng ta dô để coi như là một bữa ăn rất là Ông cùng ngoài Bắc ta cùng rất là biên đi còn phát triển rất là đều đó. Một, Welcome to Seoul. Hiện tại thì cả đoàn đang có mặt tại Seoul các bạn ạ. Và giờ thì mình đi đâu nhỉ? Mình đang có mặt tại khu vực Gangnam, là một trong những cái quận mà nổi tiếng cũng như là một trong những quận giàu nhất ở tại thủ đô Seoul. Và hiện tại thì chúng ta đang có mặt tại khu vực trung tâm thương mại COEX, một trong những trung tâm hội nghị, một trong những trung tâm thương mại lớn nhất ở khu vực Gangnam này. Và bây giờ là chúng ta sẽ di chuyển vào tham quan khu trung tâm thương mại, cũng như là chúng ta di chuyển vào tham quan khu vực thư viện sách rất là nổi tiếng. Đây là một trong những thư viện sách lớn nhất Hàn Quốc đúng không? Một trong những thư viện sách lớn nhất Hàn Quốc. Và cái trung tâm này thì cũng là nơi mà diễn ra những các cái sự kiện, hội nghị, triển lãm diễn ra được hoạt động ở đây. Hiện tại thì chúng ta đang có mặt tại thư viện sách. Đấy, như chị hướng dẫn nói là đây là một trong những thư viện sách lớn nhất Hàn Quốc. Ở đây là tổng có bao nhiêu đầu sách chị? 50.000 đầu sách. 50.000 đầu sách. Đấy, anh em vào đây là mục đích là gì? Vào đây là giả vờ cầm cái sách lên để check in. Nhưng lưu ý là gì chị? Lưu ý là đừng cầm ngược sách. Khi chụp ảnh check in thì các bạn đừng cầm ngược, tránh là anh em phát hiện ra là mình là chỉ check in thôi. Đấy. Đằng này là mấy tầng thì ở đây có mấy tầng tất cả chị? Ở đây có 2 tầng ạ. 2 tầng à? Tuyệt vời nhỉ. Rất nhiều sách luôn. Sách này là của riêng Hàn Quốc à hay là sách Hàn, sách châu Âu và có một số tiếng Anh nữa. Hầu như là chỉ có 2 thứ ngôn ngữ, tiếng Hàn và tiếng Anh đấy ạ. Tiếng Hàn, tiếng Anh chủ yếu đúng không? Đây, bây giờ thì mình sẽ đứng ở đây và check in là giống như kiểu là mình là doanh nhân, một người thích đọc sách. Đấy, mặc dù là có khi cầm là còn cầm ngược luôn. Nhưng anh để ý đừng cầm ngược. Đấy, đây giống như bạn này. Đấy, thấy không? Mục đích vào đây là cầm quyển sách để điện thoại kia. Cái camera đang quay bạn đang đọc sách đi vòng vòng luôn đấy. Đó. Đây nha, để tôi hướng dẫn quay cho anh em xem này. Đấy, đây là những người mà có những bức ảnh đẹp về chill về yêu thích đọc sách này này. Đây gọi là đấy, mọi người có thể là nhìn đây.
đúng không chị? Đấy, đây nhìn các bạn kia chưa? Đấy, đây cái túi này. Đấy. Đấy. Di chuyển ở một góc khác rồi. Nhưng mà có nghĩa là cầm mình rút cái quyển này ra được không chị? Vâng, đây. Đây, mình sẽ diễn cái cảnh là mình là doanh nhân này đang đi đọc sách này. Đấy. Yeah. Ok. Tuyệt vời nha, rất nhiều sách. Hàn. Muốn thay đổi cái tư duy của mình thì đúng là phải đọc sách nhiều. Nhưng mà như Hải thì ít có thời gian đọc sách. Mình thì hay nghe sách nói các bạn nhé, có nghĩa là lắp mic, lắp tai nghe vào. Nghe một lúc sau đó thì ngủ luôn, ngủ ngon đúng không? Đấy. Đây đi cùng với anh em mình lướt một vòng này. Đấy, rất là nhiều luôn. Và ở đây cũng là shopping luôn đúng không em? Đây họ bán luôn, shopping luôn, trung tâm thương mại luôn. Và thường thì khi mọi người đến đây tham quan ấy, thì thường mọi người đến tham quan chủ yếu là check in sống ảo. Chúng ta cái cầu thang máy là nó cũng một trong những cái phô ảnh cũng rất là đẹp. Khu video quay rất là đẹp. Chúng ta quay từ trên xuống dưới và từ dưới quay lên trên. Tức là mình cứ đi lên đi xuống để đi xuống. Mình diễn cái cảnh gọi là những người mà thích đọc sách người ta hay gọi là gì? Mọt sách à? Mọt sách. Đúng không? Mọt sách hay thích đọc sách gọi là mọt sách. Không biết có phải không nhỉ? Hay người ta gọi là cái gì? Mọt sách đấy, đúng rồi, mọt sách. Đây. Đó. Mọi người đến thư viện sách nhưng mà lại dùng máy tính. Đấy, để giải trí. Vì cái không gian ở đây, vì đã gọi là thư viện rồi, vì cái không gian ở đây là để dành cho họ có một cái chỗ nào nó yên tĩnh nhất. Họ tập trung công việc, làm việc, vừa đọc sách này, vừa xử lý cái công việc của họ. Hay quá. Đây là toàn những người Hàn Quốc này, họ đến đây họ xử lý công việc. Cũng có cái không gian. Tuyệt vời đấy nhỉ. Mình cứ đi lên đi xuống thôi đúng không? Vâng, mình có 2 tầng như thế này thì mình có đi lên đi xuống để mình check in, chụp ảnh. Ở đây ngoài du khách ở châu Á ra, mình cũng phát hiện là một số du khách đến từ châu Âu, họ cũng cứ đi qua lại đi lại cái cầu thang này. Và mặc dù thì họ đến đây thì họ không biết tiếng Hàn Quốc đâu, nhưng mà họ vẫn thích đến cái khu vực này để họ check in, để khám phá. Đây, mọi người cứ thấy đi lên đi xuống không? Người có mấy như ảnh đứng ở dưới chụp. Tí nữa là mình cũng phải biểu diễn kiểu như thế. Đây là ngày giữa tuần, chứ cái ngày mà đầu tuần, ngày cuối tuần đấy ạ. Ngày cuối tuần, thứ Bảy, Chủ nhật thì ở đây rất là đông. Giờ thì đang là mùa Giáng sinh. Đây là có một cây thông Noel. Rất là đẹp luôn. Như các bạn biết ấy, là ở Hàn Quốc ấy là họ không theo một cái form Noel nào. Vâng. Chẳng hạn như là đến lễ hội Phật đản thì họ làm theo kiểu Phật đản. Vâng. Mà đến Giáng sinh thì làm cái thông Noel. Đấy, kiểu như thế. Nên là đây là một trong những nét văn hóa cũng đặc trưng của Hàn Quốc. nó gọi là du nhập. Đây, mình lại đi lên bên này đi. Hello, xin chào các bạn. Tôi hiện tại đang có mặt tại một địa điểm check-in không thể bỏ qua khi đến Seoul. Đó chính là thư viện sách. Và để thực hiện cảnh quay này thì tôi cũng học các cô chú người nước ngoài đây. Đó, cũng đi lên đi xuống để làm sao có những thước phim hay nhất đến với các bạn. Đẹp nhất đến với các bạn. Và sau khi mà tôi đi lên đi xuống để có những cái bức ảnh chill nhất về thư viện sách thì tôi quyết định vào Starbucks để làm ly cà phê cho nó nuột cái mồm. Vì là đọc sách từ nãy giờ mỏi mắt quá. Mình vừa vào kia cũng đi thư viện sách nhưng mà chụp ảnh check in ngoao các bạn ạ. Và ra đây thấy biểu tượng này thì nhìn đây chắc các bạn biết là cái biểu tượng này là gì đúng không? Đó. Gangnam Style. Ở đây là quận này là quận Cang Nam. Quận Cang Nam. Ở đây nó giống như kiểu là bên cạnh quận 1 của mình ấy, rất là nhiều những cái tòa nhà cao tầng. Hamsa, Hamida. Đây là bà chủ quán anh em ạ. Rồi, mời cả nhà.
Dạ. Chúc sức khỏe. Chúc sức khỏe bà chủ quán. Ok. Đây là nhà hàng chuyên bán chân giò lợn, đúng không chị? Món này là bên Hàn Quốc gọi là gì? Gì? Tiếng Hàn Quốc là choppan. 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 Món này là mình hay chén ở chợ phiên này. Cứ làm cả cái một. Anh bê cả quả này anh nhìn. Đây, chợ phiên là làm nguyên cái này. Đây là giống như ở món chân giò hầm với cả sâm mà chị, hay hầm gì? Hầm thuốc bắc đúng không? Ok. Còn cái món này thì được cũng vậy và được thái sẵn. Họ lọc ra rồi. Đấy, lọc ra rồi. Đấy. Nhìn cũng khá là hấp dẫn luôn. Nhưng mà pha tác phẩm chẩm chéo đấy. Còn món này là món thịt hấp. Cái này là ba chỉ đúng không? Ba chỉ hấp. Dạ. Ba chỉ hấp. Và cũng được tẩm ướp rồi, rất là ngon. Ok, em ra đòn kìa. Tranh thủ thì mình cũng giới thiệu giúp bà Sam một chút là chẩm chéo Sapa TV đang bán là 100.000 một lọ nhé. Các bạn mua 3 lọ thì sẽ tặng một lọ đấy. Bán ở Việt Nam chứ không phải bán Hàn Quốc nhá. Không, đấy là Việt Nam thôi, còn Hàn Quốc thì Hàn Quốc chỉ có anh ở đây. Đây sắp tới là hướng dẫn viên của Sapa TV sẽ là nhà phân phối gọi là độc quyền ở Hàn Quốc. Đấy. Tất cả các cô dâu Việt Nam là ai mua chẩm chéo liên hệ với chị. Còn giá thì chị tự quyết. Bởi vì liên quan đến cộng phí vận chuyển và mọi cái nữa. Đấy. Đây chị đứng đây để hướng dẫn cách pha chẩm chéo này. Cho miếng nước lọc vào đây. Đây. Đấy, như này. Đấy, xong rồi khoảng 1 phút thôi là nó tan những cái gia vị như hạt dổi, mắc khén, quế hồi, thảo quả. Đấy. Rồi đại ca cho thêm miếng nước nữa nào. Đấy. Tí nữa cho một đĩa cho mời bà chủ của nhà hàng ấy. Rồi. Em mà chấm thử. Đấy. Anh chị ơi, em xin phép một tí. Đang quay nhưng mà chúng ta sẽ có một cái buổi tối đặc biệt ngày hôm nay. Là chắc cả các anh chị chúng ta cũng đoán rồi. Đó chính là idol của chúng ta, anh Hải, Sapa TV có ngày sinh nhật ngày hôm nay ạ. Xúc động quá. Mũ đâu? Ban tổ chức công ty Camel có một chiếc bánh sinh nhật cũng như các anh chị trong đoàn là để tổ chức cho anh những ngày sinh nhật tại Hàn Quốc này. Đầu to quá. Và cũng hy vọng là chúc anh thật nhiều những sức khỏe, thật nhiều những thành công, thật nhiều những dự án mới và đồng hành cùng với Camel cũng như tất cả các anh chị. Anh thay mặt cho tập đoàn Camel châm lửa và xong em thổi cái nhá. Ok, nhất trí. Mình không ngỡ cả. Anh chị ơi, chúng ta tập trung một chút để chúng ta cùng chúc mừng nhá. Dâng bia để chúc mừng nhá. Được chưa? Bắt đầu nhá. Các anh chị đã sẵn sàng chưa? Nào, dâng bia đứng lên nào. Anh em ơi. Bia đâu? Lên đây, anh em ơi. Bắt đầu châm để chơi còn đúng không? Khi châm pháo châm xong thì các anh chị chúng ta cùng 1, 2, 3 chúc mừng sinh nhật nào. 1, 2, 3 chúc mừng sinh nhật Hoàng Hải. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 1, 2, 3 chúc mừng sinh nhật. Thôi cảm ơn tất cả mọi người. Bắt tắt ngay đấy. Rồi đi ạ. 1, 2. Cho bây giờ thôi để tôi cầm càng. Tôi hỏi anh em ơi là chúc mừng sinh nhật Hoàng Hải nhá. Ok. Anh em ơi. Chúc mừng sinh không ơi đó chứ. Anh em ơi. 1, 2, 3 Chúc mừng sinh nhật Hoàng Hải. Ok. Rồi cảm ơn anh Trai. Tự sinh nhật nhau. Thổi phát nữa cho nó máu. Phát nữa cho máu anh. Lại thổi phát nữa. Thổi nhiều lộc. Mà cũng nói với hướng dẫn viên thế này là mọi năm là đi Cảm ơn anh. chúc mừng sinh nhật ở Hàn Quốc chứ không phải là ở Việt Nam nhé. Vâng. Chưa bao giờ là sinh nhật mà xa vợ con, xa gia đình. Đây là lần đầu tiên, cũng là rất là vui, rất là xúc động, sắp khóc rồi. Và thưa tất cả các anh chị thì em là Tùng, hướng dẫn viên ở đoàn. Ngày hôm nay thì cũng là đại diện cho công ty du lịch Việt Food Travel là đơn vị tổ chức trong cái chuyến tour du lịch ngày hôm nay. Thì cũng đại diện công ty sẽ có một món quà để chúc mừng sinh nhật anh Hoàng Hải nhân cái chuyến đặc biệt này cùng với đại gia đình ở trên chuyến tham quan Hàn Quốc. Một món quà cũng rất là đặc biệt của Hàn Quốc muốn gửi tặng với anh Hoàng Hải. Đó chính là An Cung của Hàn Quốc. An Cung phòng chống đột quỵ.
Ok đấy, uy tín cái này rất cần. Đây là chúc sức khỏe anh, chúc anh thật nhiều may mắn. Ok, anh em mình ngồi đi. Đây là chân giò nguyên combo chân giò hấp, chân giò xào và chân giò luộc. Cái nhà hàng ở đây là nếu mà họ bán cái món gì họ chỉ chuyên bán một món thôi. Đó. Và bên Hàn này họ chỉ ăn một món duy nhất. Đây, mời anh em nhá. Trước mình có xem ở trên TV ấy. Đây các bạn ấy cái châm giò hôm nay đến đây là thưởng thức luôn. Đây em ơi. Chấm chéo đi. Dạ, cảm ơn. Một tay này chấm lên để cho nó mới. Đây. Nè. Nó phải chấm với cái này. Chấm chéo ấy. Đây là món hấp này. Đây, mời anh em nhá. Anh dài mời anh. Đấy. Ok không? Làm cái tí rau cải. Đây em ơi. Đây cho đây, đúng như thế luôn đấy. Được em cho cái đấy vào đi. Dạ, tác phẩm Vùng Vịnh nhé. Tác phẩm Vùng Vịnh. Mời anh em nhá. Cái này thì tuyệt vời đúng không? Đúng không? Giống chợ phiên không? Dạ. Giống chợ phiên không? Nếu mà nói về hương vị thì nó khác. Nhưng mà nói về chất lượng thịt thì cái thịt này không thể nào mà ăn được quả thịt lợn đen chợ phiên được. 감사합니다. Chị ăn đi. Ngon lắm. Mà cái cách chế biến nó rất là khác anh ạ. Nào. Nào. Nào, anh em mình ra đây, anh ơi. Mời anh. Chúc sức khỏe nhá. Chúc mừng trẻ mãi không già mà làm bao nhiêu thước phim hay cho khán giả Sapa TV nha em nhá. Dạ, cảm ơn anh. Dạ. Nóng bố ngon này mà. Có tí đá không? Không có. Anh ơi làm tí thử món hấp đi. Chân giò hấp đi. Đây, nóng hổi luôn này. Ở đây tất cả các món này đều ăn kèm là kim chi thì nó không bị ngán các bạn nhé. Này. Đó. Lá hẹ. Đúng không? Hẹ đúng không? Phải không? Đúng. Đó. Không họ cố tình muốn sổ. Ngon đấy. Làm tí cái móng đi anh ơi. Ok. Đây anh làm chùy đi, hai anh em mình mỗi người làm chùy đi. Kia đây. Không đây để cho anh đây nhá, ở bên Hàn Quốc này dạ. Kéo cái bàn này ra này, găng tay này. Người ta có găng tay ăn cho nó lịch sự. Đúng thế này không? Uy tín không? Ok. Đây của em đây. Ok em cảm ơn. Chúc mừng sinh nhật cái móng giò đây. Một này ba rồi nhá. Rồi. 1, 2, 3, vô. Đúng là mình đi gọi là nửa vòng trái đất vẫn gọi là anh móng giò uy tín. Móng giò thêm mét lòng nữa. Bên cái Hàn Quốc này lòng nướng ngon lắm đấy. Đấy. Để sáng mai xem cái món mét lòng này. Đúng Đấy giờ cắt nó lên luôn đấy. Cái này là anh móng giò họ hầm lên, thấy không? Đây, bốc kim chi này, chấm với chấm chéo là cay đây này, chấm lên này. Nào. Đúng như Hải nói, thịt thì không bằng nhưng mà chế biến thì lại ok. Họ tẩm ướp gia vị và dạ. Này. Nhưng mà Hải em ạ, cái gì ăn bốc ngon hơn là ăn đũa nhá. Dạ. Ngon.
Cái món này nó vẫn là thịt chân giò không? Đúng không? Chế biến một cách khác. Đúng không? Hai này giống nhau mà. Không. Món này giống nhau. Món này khác. Đây này vẫn là món thịt chân giò này thôi. Nhưng mà họ tẩm ướp gia vị, cho thêm sốt vào, họ xào lên. Anh này, chúc em nhá. Chúc bạn ngồi đi em, ngồi ăn đi. Liên tục phát triển. Ok. Cả nhà phố Camel liên tục phát triển. Sang năm là hy vọng là quý 4 đấy. Quý 4 là sẽ có nhiều nhà phân phối đạt chỉ tiêu để chúng ta cùng nhau đi những hành trình xa hơn, chẳng hạn như là châu Âu đi anh ạ. Hoặc là đi xa hơn nữa là đi Mỹ. 2 tour, một châu Âu và Nhật Bản. Thì sắp tới là nhưng mà các đơn vị, các nhà phân phối đạt chỉ tiêu như nào thì để mình đạt được cái chuyến du lịch đi châu Âu anh nhỉ? Bao nhiêu nghìn thùng nhỉ? 40.000 thùng. 40.000 thùng. 25.000 thùng là đi Nhật Bản. Nhưng em ạ, cái 40.000 thùng của năm nay nó rất là đơn giản. Bởi vì rằng là vào ngày 16 này là tập đoàn sẽ ra một cái loại thùng là 28 non giá không đổi, mà trong đó có cả SH, có cả vàng và có cả mọi thứ. Ok đây. Đây cho anh em đây anh ơi. Đây. Mỗi anh em một cái còng đi. Đây. Kính Lão Đắc Thọ. Đây. Đây người lớn tuổi. Đây anh Hán vào đây. Hai cái nhau này đi. Ok. Đây. Ở dưới này là những cái phần móng này. Anh giúp ở cái này móng ngon này. Mới găng tay. Hóa ra là những cái thịt, những cái móng nó ở đây này. Đây anh ơi. Anh em làm tí. Bốc anh em mình anh ơi. Bà này làm tí móng này là anh em chấm với cả chấm chéo cho nó tít. Đây găng tay đây, hai tráng sĩ. Mời anh. Hôm nay là ngày đầu tiên đến Hàn Quốc, nhưng mà anh em cũng có rất nhiều những cái trải nghiệm, đặc biệt là ngày hôm nay thì để anh Hải dâu cũng như là anh em tổ chức cho một cái sinh nhật vô cùng hoành tráng, thưởng thức món chân giò. Tận đất nước kim chi đấy, xứ sở kim chi mà đây. Kim chi đây anh em ạ, xứ sở đất nước kim chi đây, kim chi cực kỳ là tươi luôn. Dạng này là giống kiểu muối sổi sao á. Ngon ạ. Muối sổi ấy. Nó vẫn còn độ hắc. Đấy. Còn là ngày mai thì lại là một hành trình rất là dài, cùng với cả phía các nhà phân phối của Camel để đi trải nghiệm ở Seoul, Hàn Quốc. Ngày hôm nay thì có khi anh em mình cũng xin phép kết thúc video ở đây để anh em ngồi ăn nhậu một chút. Đấy, từ sáng đến giờ là mình cũng quay khá là nhiều rồi. Vâng. Cái máy quay nó hơi mệt rồi. Đấy. Thôi anh em mình làm chuyến đi. 1, 2, 3, go! Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước. Xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương. Nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền, đẹp biết bao ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm
trong phim chợ tình. Đẹp biết bao chợ tình biên giới Sapa. Em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương nồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn. Chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi, cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời. Cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này. Từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước. Xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương. Nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền, đẹp biết bao ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về. Anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phim chợ tình. Đẹp biết bao chợ tình biên giới Sapa. Em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương nồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn. Chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi, cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời. Cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này. Từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Bên nhau người ơi, cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời. Cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này. Từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai.